Chào các em, chúc các em có một buổi học đầy bổ ích. Như vậy là trong buổi học trước chúng ta đã tìm hiểu bài tập số 1 và bài tập số 2 là cái cách tìm giá trị lớn nhất cũng như là giá trị nhỏ nhất của một cái đa thức bậc 2, đúng không nào? Hôm nay chúng ta chuyển sang hai phần bài tập tiếp theo. Bài 3 tìm x, y, z biết dạng của hai phần A, B, đúng không nào? Bài 4 là chứng minh một cái biểu thức số chia hết cho một số và một cái đa thức chia hết cho một đa thức. Ta chuyển sang bài 3 tìm x, y, z biết rằng phần A đây. Đấy, hai phần A và B nhé. Bây giờ chúng ta sẽ đi làm phần A trước, được chưa nào? Đấy. Thế với phần A, nhìn vào đây ta nhận thấy là đây là một cái đẳng thức mà gồm có 3 biến x này, biến y này và biến z. Với dạng toán này thì thông thường về phương pháp ta sẽ đưa toàn bộ vế bên trái về dạng là a bình phương này, a bình phương cộng với b bình phương cộng với c bình phương bằng 0. Nghĩa là đưa về tổng các bình phương bằng 0. Có thể là tổng 2 bình phương, có thể là tổng 3 bình phương, thậm chí có thể nhiều hơn, đúng không? Nhiều hơn 3 cái hạng tử này, đúng nào? Thì như vậy ta nhận thấy là a thì lớn bằng 0 này, b cũng lớn bằng 0, đúng không? Đấy, b cũng lớn bằng 0, c cũng lớn bằng 0. Muốn tổng 3 cái hạng tử này bằng 0 thì buộc a phải bằng 0, b cũng phải bằng 0 và c cũng phải bằng 0. Nghĩa là 3 cái số hạng này đồng thời phải bằng 0, đúng không? Đấy, như vậy là với phần A này thì về phương pháp ta sẽ đưa chúng về tổng các bình phương bằng 0. Sau đó ta sẽ cho từng cái hạng tử đấy bằng 0. Ta sẽ tìm được giá trị của x, y và z. Đây là phương pháp, được chưa nào? Sau đây ta sẽ áp dụng nhé. Từ đây ta suy ra này, đấy, suy ra. Đấy, ta nhận thấy này, x bình phương cộng với 2x thì dễ dàng nhận thấy là cộng với số nào thì sẽ tạo thành hạng thức nhỉ? Chính là cộng với số 1, đúng không? Đấy, 3 hạng tử này chính là một hạng thức, đúng không? Cộng với này, ở đây ta lại thấy là có y bình phương này, đúng không? Trừ đi 6y này. Đấy, hỏi rằng cộng với số nào để tạo thành hạng thức thì ta thấy nhé, y bình phương trừ đi 6y chính là 2 lần tích biểu thức thứ nhất thứ hai. Biểu thức nhất là y rồi, như vậy ta cứ viết là 2 nhân với y, được chưa? Muốn tìm biểu thức thứ hai ta lấy âm 6y chia cho âm 2y, như vậy chính là được mấy nhỉ? 3. Từ đây ta thấy là cộng với 3 bình phương chính là tạo thành hàm đẳng thức. Mà 3 bình phương thì bằng mấy nhỉ? Bằng 9, đúng không? Đấy, cộng với này. Đấy, ta không cần quan tâm đến hệ số đấy đâu, cứ biết là mình đi biến đổi để tạo thành các cái bình phương ấy đã, được chưa nào? Tiếp theo cộng với 4z. Cái 4z bình phương thì ta sẽ viết thành là 2z tất cả bình phương, được chưa? Trừ đi 4z thì thầy viết thành trừ đi 2 nhân biểu thức nhất là 2z, đúng không? Nhân với bao nhiêu nhỉ? Thì sẽ tạo thành hạng thức đấy. Thì vì ở đây là âm 4z mà đây là âm 2, nhân 4z rồi, như vậy đây phải nhân với 1, đúng không ạ? Nhân với 1 thì chắc chắn là đây phải là cộng với mấy để tạo thành hạng thức? Chắc chắn phải cộng với 1, đúng chưa? Ở đây bài người ta cho là 11. Ta thử kiểm tra lại cái hệ số tự do xem có đúng là 11 hay không nhé. 1 này cộng 9 bằng 10, 10 cộng 1 bằng 11. Như vậy vừa đủ, kết quả vế bên kia là bằng 0, đúng chưa? Đấy, từ đây ta suy ra này, 3 hạng tử này chính là x cộng 1 tất cả bình phương. 3 hạng tử tiếp theo chính là bằng y trừ 3 tất cả bình phương cộng với 3 hạng tử cuối cùng chính là 2z trừ đi 1 tất cả bình phương bằng 0. Như vậy là qua 2 bước biến đổi ta đã đưa cái đa thức vế bên trái này bằng tổng 3 cái bình phương này bằng 0 thì ta nhận thấy x cộng 1 tất cả bình phương lớn bằng 0, y trừ 3 tất cả bình phương lớn bằng 0, 2z trừ 1 tất cả bình phương lớn bằng 0. Muốn tổng các bình phương này bằng 0 thì theo cách đấy buộc a, b, c đều phải bằng 0. Từ đây ta suy ra x cộng 1 phải bằng 0, y trừ 3
cũng phải bằng 0. Và 2z trừ đi 1 cũng phải bằng gì đây? Bằng 0. Này, điều kiện đồng thời xảy ra. Từ đây ta sẽ suy ra được x sẽ bằng bao nhiêu? Âm 1, đúng không? Cộng 1 chuyển sang thành âm 1. Y trừ 3 bằng 0. Y bằng mấy nhỉ? Âm 3 chuyển sang đây thành cộng 3, đúng chưa? Đấy, z bằng 2z trừ 1 bằng 0 thì 2z sẽ bằng âm 1 và z sẽ bằng 1/2. Đúng chưa? Đây chính là ba giá trị x, y, z cần tìm. Cuối cùng kết luận là vậy. X bằng âm 1, y bằng 3 và z bằng 1/2. Đúng không? Z nhé, 1/2. Đây chính là kết quả cuối cùng. Rồi, tiếp theo ta chuyển sang phần B. 5x bình trừ đi 4xy cộng với y bình trừ đi 2x trừ 4 bằng 0. Trong đó xy là các số nguyên dương nhé. Bài này người ta yêu cầu xy phải là nguyên dương. Đấy. Với phương pháp tương tự như phần A thì trước tiên ta cứ làm theo cách của phần A cái đã xem sao nhé. Đấy. Ở đây ta nhận thấy này, 5x bình trừ đi 4xy cộng y bình. Tuy nhiên nếu 5x bình này ta tách thành x bình phương cộng 4x bình phương thì ghép cái 4x bình phương trừ đi 4xy cộng y bình sẽ tạo thành một hàm đẳng thức, đúng không? Vì thế 5x bình ta sẽ tách thành x bình phương cộng với 4x bình phương, đúng không? Trừ đi 4xy. Đấy. Cộng với y bình phương trừ đi 2x trừ đi 4 bằng 0. Đúng chưa? Suy ra này. Đấy, bây giờ ba hạng tử này trong một nhóm nhé thì ta sẽ được là 4x bình phương này, đúng không? Trừ đi 4xy này cộng với y bình phương cho một nhóm cái ạ, được chưa nào? Cộng với này x bình phương, đúng chưa? Đấy, trừ đi 2x thì ta nhận thấy là nếu x bình phương trừ 2x cộng thêm với mấy nhỉ? Cộng thêm 1 thì ba hạng tử này chính là một hàm đẳng thức. Cái này cũng khá là quen thuộc rồi, đúng nhỉ? Nhưng mà đây lại có trừ 4, nghĩa là ta đang cộng thêm 1 vào thì phải bớt đi mấy nhỉ? Bớt đi 1 và đây là trừ đi 4 bằng 0. Đúng chưa? Từ đây suy ra. Đấy. Ta quan sát này, 4x bình phương chính là 2x tất cả bình, đúng không? Trừ đi 4xy cộng với y bình phương. Ba hạng tử này chính là 2x trừ đi y tất cả bình phương, đúng không? Cộng với ba hạng tử này thì ta đã biết rồi, sẽ bằng x trừ đi 1 tất cả bình phương. Đấy, âm 1 trừ đi 4, kết quả là âm 5 bằng 0. Như vậy là ta quan sát, ta nhận thấy toàn bộ cái vế bên trái này không như ở dạng của phần A là tổng các bình phương bằng 0 rồi. Đấy, vậy làm thế nào bây giờ? Chúng ta quan sát, suy ra này. Đấy, 2x trừ y tất cả bình, thầy vẫn giữ nguyên vế bên trái nhé. Hạng từ này cũng vậy, cộng với này x trừ đi 1 tất cả bình, thầy vẫn để bên trái. Thế còn số âm 5 này ta sẽ chuyển từ bên trái sang bên phải. Như vậy sẽ bằng dương 5. Đúng chưa? Đấy. Quan sát thì ta nhận thấy này, bên trái 2x trừ y tất cả bình, x trừ 1 tất cả bình là tổng của hai cái bình phương. Vì thế vế bên phải này là số 5, ta cũng nghĩ đến việc biến đổi đưa về tổng của hai cái bình phương, đúng không? Số 5 thì ta thấy là có thể đưa về tổng của hai số bình phương nào nhỉ? Đây, ví dụ thì nháp vào đây một chút nhé. 5 này, 5 thì viết thành tổng của hai số là 0 cộng với 5. Tuy nhiên là x phải là y phải là nguyên dương, 0 thì được rồi, có thể cho cái này bằng 0. X trừ 1 này cho bằng cái này không được. 5 thì nó lại phải bằng bao nhiêu nhỉ? Bằng căn bậc 2 của 5 tất cả gì? Bình phương, đúng không? Đấy, cái này kiến thức ở lớp 7 nhé. Như vậy là cách làm này không hợp lý, bởi vì ta sẽ tìm được xy nó không nguyên dương. Còn cách nào khác không? Số 5 ta có thể viết thành mấy nhỉ? Thành 1 cộng 4. 1 thì có thể viết thành 1 bình phương cộng 4 ta có thể viết thành
2 bình phương. Đây là một cách, đúng không? Nếu viết thành một bình cộng 2 bình thì ta sẽ cho 2x trừ y bằng 1, x trừ y bằng 2, đúng không? Ngoài ra ta có thể giao hoán hai số hạng này cho nhau, có thể viết bằng là 2 bình phương cộng với 1 bình phương, đúng chưa? Đến đây chúng ta nhận thấy là bài toán này sẽ được chia thành hai trường hợp, đúng không? Đấy, trường hợp thứ nhất này, trường hợp thứ nhất ta sẽ cho 2x trừ y bằng 1 nhé. Đấy, 2x trừ đi y bằng 1. X trừ y 1 ta sẽ cho bằng 2. X trừ 1 bằng 2. Đây là trường hợp thứ nhất. Thử tìm x và y trong trường hợp này xem liệu cặp giá trị x, y tìm được có thỏa mãn hay không nhé. Đấy, ta xét ở cái trường hợp thứ hai trước này. X trừ 1 bằng 2. Suy ra x sẽ bằng mấy nhỉ? X sẽ bằng 3. Đấy, thì ta sẽ thay x bằng 3 vào cái trường hợp 1 này thì sẽ được là 2 nhân với gì nhỉ? Với x trừ đi 2 nhân với x, nhưng mà x thay bằng mấy nhỉ? X thay bằng 3 nhé. 2 nhân với 3, được chưa nào? Đấy, trừ đi y bằng 1. Đấy, được chưa? Đấy, từ đây ta suy ra này. Đấy, suy ra 2 nhân 3 thì bằng mấy nhỉ? Bằng 6, đúng không? Đấy, 6 trừ đi y bằng 1. Đây là x bằng 3, đúng chưa? Và từ đây ta sẽ suy ra. Đấy, 6 trừ y bằng 1. Âm y chuyển từ trái sang phải thì được là y. 1 chuyển sang đây thành trừ 1. 6 trừ 1 bằng 5. 5 bằng y hay là y bằng 5. X bằng 3. Ta nhận thấy x và y trong trường hợp này đều là các số nguyên dương. Như vậy hai giá trị này là thỏa mãn, đúng không? Đấy, thỏa mãn. Đây chính là một cặp giá trị. Đấy, quan sát này. Thì trường hợp thứ hai ta lại cho 2x trừ y bằng mấy nhỉ? Bằng 2, đúng không? 2x trừ đi y bằng 2. X trừ 1 ta sẽ cho bằng 1, đúng không? 1 bằng 1. Đấy, từ đây suy ra tiếp này. Đấy, cách làm tương tự thì ta sẽ tìm x ở trường hợp thứ hai trước. X trừ 1 bằng 1 thì x bằng mấy nhỉ? X sẽ bằng 2. Rồi thay x bằng 2 vào cái đẳng thức này, ta sẽ được này 2 nhân 2 trừ đi y bằng 2. Đúng chưa? Từ đây suy ra tiếp này. 2 nhân 2 bằng mấy nhỉ? 4 trừ đi y bằng 2, đúng không? X ở đây vẫn là bằng 2. Đúng chưa? Từ đây suy ra tiếp này. Âm y chuyển từ trái sang phải bằng y. 2 chuyển từ phải sang trái thành âm 2. 4 trừ 2 bằng 2. 2 bằng y hay là y bằng 2. X cũng bằng 2. Đúng chưa? Đây là cặp giá trị thứ hai, cũng thỏa mãn. Và cuối cùng ta kết luận là có mấy cặp giá trị thỏa mãn điều kiện đề bài nhỉ? Có 2 cặp giá trị là thỏa mãn điều kiện đề bài, đúng không? Đấy, được quan sát. Vậy thứ nhất là x bằng 2, y bằng 2. Đây là một cặp giá trị thỏa mãn. Hoặc cặp thứ hai là x bằng 3, y bằng 5. Như vậy qua phần B này ta nhận thấy này, trong nhiều trường hợp khi mình biến đổi vế bên trái này thành tổng các bình phương rồi, nhưng nó lại có một số lẻ ra thì ta có thể chuyển số đó sang vế bên kia và mình cũng đưa về dạng tổng các bình phương, rồi mình xét những trường hợp có thể xảy ra thì mình cũng sẽ tìm được giá trị của x và y, đúng không nào? Như vậy qua hai phần A và B của bài số 3 thì thầy đã giới thiệu của chúng ta hai cái phương pháp để giải những cái bài toán tìm x, y nguyên hoặc là x, y nguyên dương, hoặc là tìm x, y hoặc cả giá trị của biến z nữa, được chưa nào? Chúng ta nắm được cái phương pháp. Ta chuyển sang bài 4, chứng minh rằng phần A là chứng minh một cái biểu thức số này, chia hết cho số 2021. Phần B là chứng minh một cái đa thức này,
chia hết cho một đa thức khác. Sau đây chúng ta sẽ nghiên cứu phần A nhé. Quan sát phần A thì ta nhận thấy cái biểu thức số này nó gần ở dạng của hằng thức là hiệu hai lập phương. 2026 mũ 3 rồi, trừ 125 thì ta quan sát xem liệu có thể đưa về cái số nào mũ 3 hay không. Thì ở đây ta nhận thấy ngay là 125 chính là bằng 5 mũ 3. Vì thế ta sẽ áp dụng hàm ở thức để biến đổi nhé. Đây ta sẽ là 2026 mũ 3 ta giữ nguyên. Thế còn âm 125 thì ta viết thành âm của 5 mũ 3. Đúng chưa? Bây giờ ta áp dụng hàm đẳng thức hiệu hai lập phương. Như vậy ta sẽ biến đổi bằng 2026 trừ đi 5. Đấy, hiệu hai biểu thức, đúng không? Nhân với bình phương thiếu của một tổng thì cái đa thức thứ hai chính là 2026 tất cả mũ 2, đúng không? 2026 mũ 2, đúng chưa? Đấy, cộng với này tích của hai số này nhân với nhau, đó chính là 2026 nhân với 5. Và cuối cùng là cộng với 5 mũ 2. Đúng không? Đúng chưa? Đấy, bằng tiếp này. Bây giờ ta thấy 2026 nếu mà trừ đi 5 thì kết quả bằng mấy nhỉ? 2021 nhân với toàn bộ cái biểu thức này thì tạm thời ta cứ giữ nguyên. Đấy, 2026 mũ 2 cộng với 2026 nhân với 5 cộng với 5 mũ 2. Đúng chưa? Thế bây giờ quan sát vào kết quả ta nhận thấy trong cái tích này có thừa số 2021 thì 2021 này là nó chia hết cho 2021. Đúng không? Vì thế 2021 nhân với cả cái biểu thức số này, ta không cần biết cái biểu thức số này nó là kết quả bao nhiêu, nhưng vì có 2021 chia hết cho 2021 rồi thì 2021 nhân với bất kỳ số nào đều sẽ chia hết cho 2021, bởi vì toàn bộ cái biểu thức số này nó cũng là cái số tự nhiên thôi, đúng không? Chứ không phải là phân số, đúng nào? Đấy, từ đây ta suy ra 2026 tất cả mũ 3, đúng không? Trừ đi 125 chia hết cho 2021, đúng không? Đấy, bởi vì 2021 là chia hết cho 2021, được chưa? Thì cái tích này sẽ chia hết cho 2021. Đây là phần A nhé. Phần B, x mũ 3 cộng 27 chia hết cho x cộng 3. Đấy. Để chứng minh cái đa thức này chia hết cho x cộng 3 thì phương pháp tương tự như phần A, ta sẽ đi biến đổi cái đa thức x mũ 3 cộng 27 này về dạng tích của các nhân tử trong đó chứa nhân tử x cộng 3. Khi đó thì ta sẽ kết luận rằng toàn bộ đa thức này sẽ chia hết cho x cộng 3, đúng không? Thế quan sát vào cái đa thức x cộng 3, x mũ 3 cộng 27, ta nhận thấy nó gần giống ở dạng của hằng thức là tổng của hai lập phương. Như vậy ta sẽ đưa nó về dạng của hằng thức đó để ta phân tích xem có được hay không nhé. Như vậy bằng này, x mũ 3 thì thầy giữ nguyên vẫn là x mũ 3, đúng không? Cộng với 27 ta nhận thấy có thể viết thành gì nhỉ? 3 mũ 3, đúng chưa? Đấy, từ đây ta biến đổi tiếp bằng tổng hai lập phương thì sẽ bằng tổng hai biểu thức chính là bằng x cộng với 3, đúng nào? Nhân với bình phương thiếu của một hiệu thì sẽ có là x mũ 2, đúng không? Trừ đi x nhân với 3 thì viết thành trừ đi 3x cộng với 3 mũ 2, như vậy sẽ được là cộng với 9, đúng chưa? Cái quan sát vào đây ta nhận thấy tích của hai nhân tử này thì chứa x cộng 3 thì x cộng 3 này là chia hết cho x cộng 3 này. Vì thế cả cái tích này sẽ chia cho x cộng 3, đúng không? Đấy, đúng chưa nào? Đấy, từ đây ta suy ra. X mũ 3 cộng với 27 sẽ chia hết cho x cộng 3.
Đấy, chia cho y cộng 3, đúng chưa? Như vậy là qua bài toán 4 này ta nhận thấy để chứng minh một cái biểu thức hay một cái đa thức nào đó chia hết cho một số hoặc chia hết cho một đa thức thì ta có một phương pháp, đó là ta biến đổi biểu thức đó hoặc đa thức đó về dạng tích của các nhân tử, đúng không? Các đơn các đa thức. Sau đó nếu nó chứa cái nhân tử mà ta cần chứng minh nó chia hết cho cái số đó thì ta sẽ khẳng định được ngay là cái đa thức, cái biểu thức đấy chia hết cho số đó hoặc là chia hết cho cái đa thức đấy, đúng không nào? Đấy chính là cái phương pháp mà chúng ta chứng minh trong cái quan hệ chia hết. Đấy là một phương pháp thôi, chứ còn trong quan hệ chia hết ta sẽ có rất nhiều cái phương pháp tùy từng cái dạng bài tập, đúng không nào? Ta sẽ áp dụng, được chưa nào? Thì trên đây là một số nội dung mà thầy giới thiệu với các em và cũng là một số cái phương pháp để chúng ta tìm giá trị nhỏ nhất này, giá trị lớn nhất này, hoặc là những cái bài toán tìm x, y, z là các số nguyên, có thể là nguyên dương, hoặc là chứng minh về quan hệ chia hết thì các em có thể là vận dụng những cái phương pháp trên để giải một số cái dạng bài tập liên quan. Thế nào? Thầy xin chào các em.